เด้อชาโทชาโทลองขี่ได้เยอะตัวนี้ตัวกินมอดหรือตาได้ไหมชาเกอร์ตุ๊กตาใส่จะได้สองแล้วว่าโชว์ละต้องโชว์ละปลาล้อนตื่นเนี่ยร้อนลอยเราจะตื่นโอ้ถึงแล้วล่ะ
เ
是打最久了的呢，比输了呢，但是呢，哦，那不高哦，什么介绍？有活是怎么？对了。ตัวเลยก็ยังขอเธอกูchỉ tao chẳng gió to to kể chỉ lưu và cha chỉ nó có ta gió lo có từ chín gió lời lo gió có mùa đua lời đưa hào lu tia lu chia bông hào đi cho ta lúc lời chi vì cònใจกูมูlời đâu đi đồ na tô lời chi bao có lo cú chẳng nhỏ to niềm mòn nhỏ to có gió tròn lo chẳng nhỏ to
niềm mò niềm mò nhớ